Những cái Fricas Sprinter bản phổ thông mà bằng nhôm này nó nhàm chán, thì đây tôi có một số cái Fricas Sprinter mà bản để sắc cầu vồng, thì những cái này đều hoàn toàn là bằng nhôm hết. Thấy là chúng ta có thể kiểm tra bằng cách là dụng nam châm, hoàn toàn không dính, chỉ có mỗi cái đoạn cái vòng bi là làm bằng sắt thôi, rồi tất cả là bằng nhôm. Cái bản màu bể sắc cầu vồng này thì nó dễ hơn bởi vì nó có nhiều màu. Vì vậy bạn khi mà xoay dưới ánh điện thì bạn sẽ thấy là cái màu sắc của nó biến đổi tùy theo từng tốc độ, rất là đẹp. So với cả cái màu này, màu màu trắng này nó hơi nhàm chán. Đây đơn sắc, đây là cái kiểu nhiều màu sắc. Cái này thì nó để không để cao lên được. Rơi mất. Kiếm một cái gì đó mà nó có thể dính lại chắc hơn một chút. Hoặc là những cái ba cạnh nhưng mà là màu đa sắc kiểu này. Thì khác với cái bản phổ thông thì cái bản này cái vòng bi chất lượng nó làm tốt hơn, thì thường các cái thiết bị này nó có thể quay được tầm khoảng độ cỡ 2 phút. Tuy nhiên cái bản hai cánh này thì nó được ít thời gian hơn. Hai cánh này chỉ quay được cỡ khoảng độ tầm 1 phút tầm đó thôi. Vì nó khá là nhẹ so với cả cái bản mà ba cánh này, bởi vì vật liệu rất nhẹ. Ở đây nó có bổ sung thêm hai cái đầu này, bạn có thể gắn thêm cái gì đó vào hai đầu này thì quay nó sẽ đẹp hơn. Cái bản này đi kèm cái hộp sắt, tất nhiên là trong quá trình vận chuyển thì một số cái hộp nó có thể bị méo một chút ở phía cạnh này, điều đấy không có vấn đề gì, hoặc là méo khá nhiều như trong trường hợp này, nhưng mà không ảnh hưởng gì đến cái ở bên trong. Nhưng nguyên nhân này, cái này khi mà chuyển hàng thì cái đơn vị vận chuyển đã đè một số cái phần đặng lên, vì vậy mà nó sẽ bị méo vỏ nhôm này. Đây cái loại hai cánh này thì cái thời gian quay nó không được nhiều, có khoảng độ hơn 1 phút thôi. Cái ba cánh thì thời gian quay lâu hơn, bởi vì cái vòng bi của cái loại này nó tốt hơn cái loại phổ thông này. Chúng ta sẽ thử xem. Và trong trường hợp mà bạn vẫn cảm thấy nhàm chán với các cái hình ảnh kia thì bạn có thể sử dụng đến cái loại UFO này, quay rất là mượt, gần như không có tiếng. Cái vòng bi của cái loại này làm thậm chí còn tốt hơn nữa. Có vẻ thời gian hai của cái này cũng xấp xỉ bằng nhau thôi, nó không nhanh hơn nhau nhiều quá. UFO này bạn thấy đây là không có một tẹo tiếng động nào cả, quay cực kỳ mượt. Cái vòng bi của cái UFO này thì nó tốt hơn cái vòng bi của ba cạnh phổ thông kia. Còn có loại nữa đó là loại bốn cạnh này. Bốn cạnh này thì có tiếng động. Cái loại nhiều màu sắc này thì khi quay dưới các cái tốc độ khác nhau, dưới các cái ánh điện hoặc là ánh đèn thì cái màu của nó nhìn nó sẽ đỡ bớt nhàm chán hơn so với cái loại thông thường. Tất nhiên là tất cả các loại này thì đều làm bằng nhôm cắt hết. Vậy bạn cầm nó sẽ rất là nhẹ.
Thường các cái mà đa sắc kiểu này thì nó quay được cỡ khoảng độ tầm 2 phút trở lên, tầm đó. Tất nhiên là tùy theo lực của bạn. Hơn nữa các cái bản này thì nó là vòng bi nó làm tốt hơn, vì vậy bạn có thể xoay hai chiều được, gần như tốc độ là như nhau, không ảnh hưởng gì cả, vòng bi làm tốt hơn. Đấy, cái này vẫn quay. Trong khi cái bản này cái vòng bi làm thường một số cái nó sẽ bị lỗi, cái vòng bi hai bên đều không đều nhau. Có nghĩa là một chiều thì nó có thể quay tốt hơn, còn nếu mà bạn lộn cái chiều này lại thì nó sẽ bị dắt, vậy quay nó sẽ kém. Thấy nó quay tầm khoảng 2 phút so với cái hơn 2 phút so với cả cái UFO này. Đây chiều thứ nhất, chiều thứ hai khi bạn lộn lại thì nó sẽ bị ma sát, nên một số cái nó sẽ bị kém đi một chút. Bạn thấy chiều này thì quay vô tư. UO này thì những cái này thì vòng bi nó làm chất lượng vòng bi nó tốt hơn. Bạn thấy xoay chiều nhất rất là mượt, rồi bạn đảo xoay chiều thứ hai vẫn rất là mượt. Xin ơn các bạn đã theo dõi.